Như vậy thì có khả năng cao là con sóng C này vẫn còn tăng nha. Giờ mình sẽ kẻ thử Fibo xem nó lên tới đâu rồi. Đó, nó lên tới được Fibo 618 rồi. Như vậy thì có khả năng cao là chỗ này sẽ có điểm điều chỉnh, và cũng đúng thật, nó có điều chỉnh rồi đấy. Từ 09 nó điều chỉnh về một phát, nó cũng về được đến 87 rồi. Đó, và hoàn toàn có thể nó sẽ lên lại được cái vùng là 4239 ở đây. Đây là vùng Fibo 0.786, đây là cái vùng chốt lời nhiều của 65 này, và vùng 1 nữa là 4278. Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh của bản lĩnh official của mình. Ngày hôm nay là ngày thứ 5, ngày 13 tháng 11 năm 2025. Như thường lệ, mình sẽ làm video phân tích thị trường Forex chia sẻ cho mọi người trong ngày hôm nay. Cụ thể hơn đó chính là ở con vàng, DXY và thị trường Bitcoin. Và mình sẽ tập trung vào ba thị trường này để phân tích cho mọi người có cái nhìn tổng quan nhất về thị trường và đưa ra cho mọi người góc nhìn cá nhân những cái điểm entry vào lệnh SL và TP ở đâu, và làm sao chúng ta có thể tối ưu được những cái plan giao dịch của mình. Và trong tất cả những cái phân tích của mình đưa ra chỉ mang chất là chia sẻ để mọi người tham khảo thôi, mình không có kêu gọi ai đầu tư gì cả. Nếu như bạn nào mà cảm thấy phù hợp với thị trường này thì hãy đầu tư, cảm thấy là mình có thể chấp nhận được rủi ro ở thị trường này thì hãy đầu tư, chứ còn đừng có bị FOMO theo bất kỳ một ai cả. Đó, dù là người ta có nói hay như thế nào chăng nữa, dù là người ta có sâu bao nhiêu cái lợi nhuận chăng nữa, thì chúng ta cũng đừng có tin, mà chúng ta hãy tin vào bản thân mình, xem bản thân mình có phù hợp hay không, và mình có thực sự nghiêm túc với thị trường này hay không thì mới kiếm được tiền, được chưa? Rồi thì trong ngày hôm nay mọi người thấy là chúng ta sẽ có tin của đồng bảng Anh liên quan đến GDP vào lúc 2 giờ chiều. Ngày hôm qua thì mình có share với mọi người, và ngày hôm nay thì đáng lẽ là sẽ có tin của CPI. Tuy nhiên thì mình thấy sáng nay vào investing thì không thấy có tin CPI nữa. Như vậy là chính phủ Mỹ tiếp tục đóng cửa rồi và họ không công bố về chỉ số. Và với những cái động thái như vậy thì rất là khó để cho thị trường nó có thể ổn định được. Và đương nhiên nếu mà không ổn định được thì vàng lại có xu thế là tăng tiếp thôi. Đó, thì vậy thì chúng ta cần phải lưu ý, nhờ những cái yếu tố như này thì chúng ta có thể bám theo cái xu hướng chính của vàng là tăng lên, và chúng ta sẽ ưu tiên cho việc buy. Cụ thể như thế nào thì bây giờ chúng ta sẽ đi phân tích vào biểu đồ nến. Trước khi mà vào con vàng mình vẫn sẽ nhìn con DXY trước đã. DXY thì mình vẫn kỳ vọng nó sẽ có một cái nhịp tăng lên trên này. Đó, tuy nhiên thì ngày hôm qua nó lại vẫn đóng thêm một cái nến đỏ xuống đây nữa. Đó, đây là ngày hôm qua đây. Chúng ta ở đâu ngày ở đây 12. Như vậy là đóng một cái min 3 chứ. Thôi mọi người, đây cây ngày hôm nay đang mở cửa là đang đứng im đây, thì ngày hôm qua đóng một cái min 3 lộn ngược xuống, như vậy thì vẫn chưa có xuống tăng cho DXY. Đó, và DXY ở đây thì nó vẫn đang đứng đi ngang. Mọi người nhìn thấy sang những khung nhỏ hơn thì nó đang đi ngang này. Đó, đi lên đi xuống lên quanh thôi, chưa có tín hiệu gì cả. Mình vẫn kỳ vọng nó sẽ có một nhịp lên trên này nữa rồi sau đó nó mới giảm. Đó, thì đấy là thị trường DXY đứng im thì không có gì nhận định cả. Đó, và mình vẫn kỳ vọng với xu hướng chính của nó là lên một nhịp nữa để tạo ra con sóng 5, sau đó bắt đầu với xu giảm nhá. Đó, vậy thì những anh chị nào mà đánh các cặp tiền thì nhớ bám theo con DXY để chú ý. Còn với vàng thì thực ra nó không phụ thuộc vào DXY quá nhiều đâu. Thời gian này thì mình thấy là DXY có giảm thì vàng vẫn giảm bình thường, mà DXY có tăng thì vàng nó vẫn tăng bình thường, và thậm chí là cái biên độ của nó đi gấp rất nhiều lần so với DXY. Thành ra là với con này nó không ảnh hưởng quá nhiều đến vàng trong thời điểm này, và nó ảnh hưởng đến cặp tiền thôi. Nên anh chị nào đánh cặp tiền thì chú ý con DXY này nhá. Rồi sang đến con vàng. Vàng thì nó đã đi đúng phân tích của mình trong ngày hôm qua, thực sự rất là đẹp. Và ngày hôm qua đến D đóng một cái nến tăng rất là mạnh như vậy. Và rất là may mắn là ngày hôm qua mình bắt cho mọi người buy vàng ở giá loanh quanh vùng 4.100 và 4.105, 4.109. Đó, ngày hôm qua mình có bắt cho mọi người buy lệnh ở đây, và cho đến bây giờ vẫn giữ lệnh. Như vậy là chúng ta đã có 100 giá rất là đẹp với vàng rồi, đúng không ạ? Đó, chúc mừng tất cả mọi người, ngày hôm qua ai mà buy vàng được và hold cho đến bây giờ thì chúng ta vẫn có lợi nhuận nhá. Và mình chưa hề nói là chốt vàng, và mình vẫn nói là hold cho mình cái lệnh này và thả TP. Đó, anh chị nào trong nhóm của mình thì đều biết, và mình chia sẻ lệnh này cho tất cả các nhóm luôn, không phải chỉ riêng trong chiến lược. Đó, anh chị nào mà ngày hôm qua ăn được thì chúc mừng mọi người nhé. Rồi bây giờ cụ thể hơn, trong ngày hôm nay thị trường nó chạy như thế nào tiếp thì chúng ta sẽ nhìn sang những khung nhỏ hơn. Nhìn sang khung nhỏ hơn thì mọi người thấy là vàng nó cũng phá qua những cái vùng đỉnh ở đây rồi, đúng chưa? Và tiếp theo thì động thái của vàng nó chắc là ngày hôm nay nó sẽ ưu tiên cho tăng tiếp thôi. Còn lát nữa thì mình sẽ review tại sao lệnh vàng nó lại hôm qua mình có thể buy được cái lệnh vàng ở dưới cái vùng tít đáy dưới này rất là đẹp. Đó, nếu mà anh chị nào trong nhóm của mình theo dõi thì sẽ biết được những cái pha ngày hôm qua mình bắt
buy vàng như thế nào. Đó, và ngày hôm qua khi 4 giờ tăng mạnh như vậy thì đến bây giờ thì nó tạo ra một FVG chênh lệch rất là lớn, và giá như vậy thì khả năng cao nó sẽ tiếp tục tăng thôi. Rồi bây giờ nhìn về con sóng của nó thì ABC đây là nhịp điều chỉnh 1, nhịp điều chỉnh B, và bây giờ nhịp điều chỉnh C đi lên thì C nó sẽ là 1, 2, 3, 4 và 5. Như vậy thì có khả năng cao là con sóng C này vẫn còn tăng nha. Giờ mình sẽ kẻ thử Fibo xem nó lên tới đâu rồi. Đó, nó lên tới được Fibo số 18 rồi. Như vậy thì có khả năng cao là chỗ này sẽ có điểm điều chỉnh, và cũng đúng thật, nó có điều chỉnh rồi đấy. Từ 09 nó điều chỉnh về một phát, nó cũng về được đến 87 rồi. Đó, và hoàn toàn có thể nó sẽ lên lại được cái vùng là 4239 ở đây. Đây là vùng Fibo 0.786, đây là cái vùng chốt lời nhiều của sóng 5 này, và vùng 1 nữa là 4278 chưa? Rồi nhìn con những khung nhỏ hơn nữa thì nhìn con sóng 5 của con C này đi. Thì bây giờ ta sẽ xem này, sóng 5 của con C này thì vẫn thiếu sóng nha. Đây là 1, 2, 3, 4 và vẫn còn một con 5 nữa. Như vậy thì rất có thể là khả năng cao vàng nó sẽ đẩy lên được cái vùng 4240 ở đây. Đó, trong ngày hôm nay. Thế thì ngày hôm nay thì mình sẽ ưu tiên cho cái việc là buy vàng. Đó, và chúng ta sẽ canh buy ở những cái điểm như sau, nhìn vào những khung nhỏ hơn này. Nhất là chúng ta sẽ chờ nó break out khỏi cái trend giảm này đã. Nó đang tạo ra một cái trend giảm ngắn hạn đây. Đó, break out khỏi cái trend giảm này thì chúng ta sẽ ưu tiên là buy lên, tức là phá được đâu đó vùng 06 thì buy lên, và chúng ta sẽ TP ở cái vùng 40 ở đây trên này nhá. Đó, và những lệnh nào mà mọi người đang hold thì lên cái vùng 40 này chúng ta vẫn có thể là chốt lời thêm được, hoặc là có thể chốt luôn tùy theo cái khả năng gồng của mỗi người. Còn ở đây mình chỉ đưa ra cái chia sẻ của mình thôi, và mình thì mình vẫn hold, tại vì mình thì chả còn gì để mà lo cả, tại vì mình đã chốt gần như hết lợi nhuận rồi, chỉ còn một cái lệnh nhỏ nhỏ xinh xinh thôi thì cứ hold để đấy, vứt đi đâu nó đi, đúng không ạ? Còn có những lệnh mình hold từ tận 3.300 mình vẫn còn giữ cơ mà. Đó thì mình kệ thôi, tại vì những cái lệnh đó thì mình không chốt, mình để xem là thị trường vàng nó lên tới đâu. Có những cái lệnh đó thì mình mới theo dõi thị trường vàng nó kỹ được. Đó thì đến những lệnh đấy thì mình không chốt. Ok, vàng ngày nay mình sẽ ưu tiên phá 06 thì buy lên đến vùng 40 ở đây trên này nha. Còn nếu trường hợp mà nó giảm thì tạm thời là chúng ta chưa có plan. Nếu mà nó muốn giảm ấy thì nó sẽ về kênh mở rộng trên này, tức là có thể về được vùng 60, rồi sau đó nó sẽ kênh buy lên sau. Còn tạm thời bây giờ thì nó chưa giảm thì chúng ta cứ bám theo plan buy lên, chúng ta ưu tiên buy hơn nhá. Được chưa? Đó thì đấy là cái kịch bản của mình với con vàng, mọi người tham khảo. Rồi về với thị trường Bitcoin thì Bitcoin ngày hôm qua đến D đóng như nào đây ạ? Lại một cái D giảm tiếp. Đó, và ngày hôm qua nó hồi lên một cây rất là mạnh, sau đó lại tiếp tục giảm, được chưa? Thì con D này thì mình nghĩ con BTC này thì mình đã nghĩ và chia sẻ mọi người rất nhiều rồi. Đó là kiểu gì thì kiểu nó cũng sẽ đạt về cái hộp dưới này thôi. Cái đỉnh ở cái đáy ở đây rất là cứng và nó khá là dễ nhìn và dễ để cho buyer để vào đây để mua, thì khả năng cao nó đạt về đến một hộp là chuyện rất là dễ để đạt được điều đó. Nên là cái Bitcoin này nếu mọi người mà đang sell rồi thì giữ cho mình về đến cái vùng 95 mình nhá, hoặc nếu mọi người chưa sell thì đợi nó phá được qua khỏi hỗ trợ lại một cái thì mọi người có thể sell được. Đó, FOMO về đến vùng đáy, vùng cạnh hộp này luôn cũng ok. Tóm lại là cạnh hộp ngày hôm nay chúng ta có thể FOMO được nhá với con BTC này, được chưa? Đó thì đây là góc nhìn cá nhân của mình với lại thị trường forex trong ngày hôm nay. Đó, hôm nay thì mình làm video nó sẽ nhanh thôi, tại vì thực ra với con Bitcoin và con DXY thì nó đi quá là dễ nhìn rồi. Còn con vàng thì chỉ có điều chỉnh một chút thôi, và nó cũng đang đi đúng plan của mình. Thì chủ yếu ngày hôm nay là chúng ta sẽ canh buy vàng khi mà phá 06, Bitcoin thì canh phá 100k thì chúng ta sẽ sell xuống, được chưa? Rồi, đó là những cái gì được phân tích trong video ngày hôm nay. Và trong quá trình mình phân tích có chỗ nào mọi người không hiểu thì có thể inbox riêng cho mình, cần mình hỗ trợ thêm điều gì thì cứ inbox riêng nhé. Và anh chị nào muốn vào nhóm chiến lược riêng của mình thì mở tài khoản sàn Xnet hoặc XM, mình sẽ thêm mọi người nhóm chiến lược thì sẽ có ưu tiên hơn, là mình sẽ ưu tiên về mặt kiến thức, chia sẻ mọi người nhiều kiến thức hơn, phân tích cụ thể hơn. Còn trong nhóm cộng đồng thì mình chỉ chủ yếu là mình báo lệnh và chỉ báo mỗi cái tín hiệu thôi, thậm chí là mình cũng sẽ không share cụ thể SLTP ở đâu để cho mọi người tự chủ động, tại vì trong nhóm đó thì mọi người chơi đa dạng và nhiều phương pháp và cũng là nhiều sàn khác nhau. Đó nên mình cũng không có ép buộc mọi người cái gì cả, nên cái đấy thì mình có chút nào hợp tác chúng ta win-win thôi, mọi người hỗ trợ mình, ủng hộ mình thì mình sẽ có trách nhiệm hơn. Rồi, đó là những cái gì mình phân tích ở trong video ngày hôm nay nhá, và xin chúc tất cả mọi người một ngày mới chúng ta giao dịch thành công, gặt hái thật nhiều lợi nhuận ở thị trường forex này nhá. Xin chào mọi người, hẹn mọi người những video lần sau.